disais comme ça, la ville n'a pas l'air si vieille. En fait, il y a une bonne raison à ça. Entre 1855 et 1900, c'est la fameuse période de l'osmanisme. C'est le moment où on choisit de détruire, mais de reconstruire Paris, en à peu près 50 ans. On veut faire de... There was a big battle, actually, where we are right now, the site of the Eiffel Tower. And after the victory, the empire created a small city, a colony, on the biggest island on the river, the very first Paris. And then, during the 5th century, the first Christian king of France, Clovis, chose this small city of just 10,000 inhabitants to become the capital of his kingdom. Even today, you know, this choice of the king is a bit of a mystery. They want a good reason. Lorsque le zouave a les pieds dans l'eau, la crue commence dans Paris. Et ça marche assez bien, effectivement. Il passe au-dessus des arbres avec un drapeau au sommet, un bâtiment qui a l'air d'être fait comme ça en métal et en verre, on dirait une grande serre. Ça, c'est ce qu'on appelle le Grand Palais. C'est un des plus grands centres d'exposition de la ville de Paris. On l'a fait en 1900, pendant l'exposition universelle, un peu comme la Tour Eiffel en fait, mais juste 10 ans après. On peut y faire de tout à l'intérieur, hein. Exposition d'art, courses de chevaux, fêtes foraines, défilés de mode. On peut même le louer pour des soirées privées si on a les moyens. Par contre, il a un peu un vilain défaut, ce bâtiment, il est un peu trop lourd. La structure en métal, là, elle fait presque 7000 tonnes, soit le poids de la Tour Eiffel. Donc il a un peu tendance à glisser vers la Seine. On le répare, il va rouvrir l'année prochaine. You can look on the left, there is a large building made of iron and glass and a French flag on the top. It is called the Grand Palais, the Grand Palace. One of the largest exhibition center. C'est le pont Alexandre III, comme le tsar de Russie, mais il est surnommé le plus joli pont de Paris. Effectivement, il se détache assez, hein. Il est en métal, c'est vraiment pas courant pour les ponts parisiens, dans le style art nouveau, donc il y a beaucoup de décorations qui s'inspirent de la nature. Si vous regardez par exemple quand on va passer au centre du pont, vous remarquerez peut-être qu'il y a deux grandes statues de femmes qui représentent la Seine. Et entre les deux, on voit un petit bateau doré, parce que le bateau, en fait, c'est le symbole de la mairie de Paris. Les premiers maires parisiens, c'était les marchands sur le fleuve. Look in front of us, there is a bit of a unique bridge. The next one is Alexander the Third Bridge, but nicknamed the Precious Bridge of Paris. Again designed in 1900, but it is made of iron, and it is quite rare in the city. You've got decorations everywhere, it's very nice, but if you look at the center, there are two big statues of women. They represent the river, la Seine. And between the two, you can see there is a small golden boat, the official symbol for Paris City Hall. The first mayors of Paris were the merchants on the river, so the symbol of the city is the boat, even today. Paris, mais surtout à l'époque de la Révolution française. Vous allez voir que le prochain pont qu'on va croiser, par exemple, c'est le pont de la Concorde, qui date de 1793. Mais pour bien comprendre cet endroit un peu spécial de Paris, vous allez voir, vous regardez sur la gauche, et très rapidement, on va apercevoir l'obélisque. Ce sera la place de la Concorde. Or, cette place de la Concorde, elle s'appelait avant la place de la Révolution française. Et pour une excellente raison, en fait, c'est surtout là qu'on avait mis la guillotine sous la Terreur. Sur la place de la Concorde à gauche, il y avait encore les grandes horloges, les mobiles marqués en dessous. C'est l'ancienne gare d'Orsay, bien sûr. Maintenant, c'est le musée d'Orsay. Gare qui était exploitée par la compagnie de Paris à Orléans. Mais avec le temps, vous savez, les trains ont évolué. Ils sont devenus trop longs pour la station. Donc on l'a abandonné. Et dans les années 80, sur l'île de Giscard d'Estaing, c'est devenu un nouveau musée pour les collections d'art de Paris entre 1848 et 1914. C'est la collection impressionniste. Donc c'est très populaire. You can take a look on the right side. We follow a very famous Parisian museum. This huge building made of stone, iron and glass was again designed in 1900. But at first it was not a museum. And we can still guess, looking at the big clocks, the name written, they are French cities. It used to be a train station. Uống bia trên dòng sông Seine thấy sao? Lạnh. Lạnh. Mấy người ơi lạnh lắm, đừng tới Paris nha. Mấy người ơi lạnh lắm. Đừng tới Paris nha, đừng đi này lạnh lắm. Nhưng mà sếp nha, hôm nay trời nắng đẹp ấm nữa. Đủ nắng đó anh, đủ
nắng là quay đẹp vậy đó. Museum. Just so you know, we've got 300 museums in Paris, but this one is very special. It is the most visited of the world. They have 10 millions of visitors a year. It is also the second largest in size, after Hermitage Museum of Russia. The world collection inside is close to 500,000 works of art, and the exhibition surface almost 73,000 meters square, 10 square feet to be prefer. It is huge. But at first, during the 12th century, it was tiny. Just a small stone fortress made by the king here on the west side of Paris, because it was the weak spot in Paris defense. It was a place where the Vikings, the Englishmen used to attack the city from the river. But during the 14th century, Paris had become bigger and the fortress was useless. So the king chose to move. He abandoned his old palace on the island, close to Notre Dame, and instead he came to live here. It was easier to defend, safer for him. And so it became a new old palace, and much later, in 1793, during the Revolution, a museum. Son nom viendra tout de suite, il y a un très beau bâtiment de Paris qui est un peu moins connu, avec son dôme du XVIIe siècle. C'est ce qu'on appelle l'Institut de France. Ou si vous préférez, c'est l'Académie française. En fait, il y a 5 académies à l'intérieur. C'est juste que la plus célèbre, c'est l'Académie française. Où les écrivains et écrivaines de France, les immortels, en toute modestie, se réunissent sous la coupole et prennent Great Tall, 69 meters tall. 210 feet. It was the highest building of Paris until the Eiffel Tower was made. If you can, also take a look at the big rose window facing us over there. Almost 10 meters of diameter. Back then, during the 13th century, it was one of the largest in the whole Kusenwood. This church was very famous from the start. And even today, it is a cathedral, so the largest church of Paris in size, and also one of the oldest. It was made between 1163 and 1345. Donc ça vient au roi Notre-Dame bien sûr, sur la gauche devant nous. D'ici, si vous pouvez, par exemple, essayez de jeter un coup d'œil à la Grande Rose là, qui nous fait face, qui fait presque 10 mètres de diamètre. Lorsqu'on l'a construite au XIIIe siècle, c'était une des plus grandes roses dans tout le monde chrétien. Notre-Dame a brisé beaucoup de records au départ, mais après elle a été rattrapée par d'autres églises encore plus ambitieuses. Regardez aussi, en fait dans le feu on a perdu quelque chose d'assez rare quand même, la charpente de Notre-Dame. On surnommait la forêt, qui était une des rares charpentes gothiques encore restantes en France. Mais elle a disparu avec le toit, la flèche et presque toute l'église. On a eu très chaud quand même, on aurait pu avoir une destruction totale. Mais au final, il n'y a pas tant de dégâts que ça, à part la charpente. Et on aura fini la restauration à l'identique pour déjà la fin de l'année prochaine, paraît-il. Ça va très vite, mais c'est vrai que tous les spécialistes de France sont sur le coup, et en plus, ils ont quand même presque 1 milliard d'euros de budget, donc on peut comprendre que ça avance bien. Look on the left at Notre Dame, as you know, in a very bad shape. It burned very badly 4 years ago. And sadly, you know, we lost something rare. The wooden frame of Notre Dame, which was nicknamed the Forest, it was still intact from the Middle Age. It's very rare. But it burned completely with the spire and the rooftop and almost the whole church. Alors ça y est, on s'engage maintenant dans le bras nord de la Seine. On va longer l'île Saint-Louis, mais sur le côté gauche, et plus précisément ce qu'on appelle le quai d'Anjou. Vous allez voir, ce côté de l'île, il n'est bordé quasiment que d'hôtels particuliers. Donc 2 maisons privées pour les riches parisiens. Et justement, la maison privée la plus chère et la plus célèbre de Paris, c'est le premier bâtiment que vous allez voir à gauche après le prochain pont. On la voit déjà, en fait c'est le bâtiment qui dépasse au-dessus du pont sur le côté gauche, avec une espèce de rotonde, une tourelle circulaire devant. Ça c'est ce qu'on appelle l'hôtel. Il était installé juste là. Donc au Moyen-Âge, en fait, on sortait de Paris. We are back at the Louvre. Maybe you saw the firemen as they like to train the Sunday next to the Louvre. This is actually the oldest part of the Louvre we are following right now, what they call the squared courtyard. The fortress I told you about was the very first Louvre made during the 12th century and used to be placed exactly. Có cái đường hàng cây này đẹp quá. Ủa, còn điện thoại quay hả? Trời, xém mất điện thoại ghê quá. Giỡn không vui vậy chứ. Yếu chim. Rồi, đây là giỡn á. Nhìn thấy mất thiệt. Trời, làm sợ thiệt luôn á. Ê mà dây kéo hồi nãy là đóng lại luôn á ba. Lấy ra rồi đóng lại là kỳ á, thường nó lấy ra được rồi nó đâu có kéo lại. Anh đâu có đóng. Ơi cảnh sát đi tuần bằng ngựa nha. Cu.
thấy rồi. Chụp nè, đừng quá chụp không. Đây là gì? Nhà bảo tàng. Hiểu chưa? Đây nè, Maison de Louis Vuitton. Đó, nhìn cái logo trắng trắng. Ah oui, ok, désolé. Cái mốt Mais donc, c'est pour les nó clowns. mới ra xong quất. Oui, c'est pour les clowns. Đó, này là nguyên rồi đó, vô đây đi. Nhà Louis Vuitton. Còn cái đem ngồi trong không? Rồi có cái madame bự chà bá đây luôn nè anh Hoàng. Cái mặt quay qua bên kia rồi. À to đợi em xíu ai đây đi. Đây. Thiên đường mua sắm nha mọi người. Thiên đường. Là mình quay vậy thôi, chứ là thật sự là cái túi này không có đẹp nha. Ồ, Madame Louis Vuitton. Voilà. Salam. Ui, dẫn măng vô đây. À, ba dẫn măng vô đây thôi, bị đau lòng á. Vô chỉ được ngắm thôi nha mọi người. Donc, Vô chỉ được ngắm thôi nha. Ngon đến ăn đi. Andy nè, ở bên đây là gì? Gucci không phải, Burberry. Nhiêu tiền? il a failli pour son... Nó to cái này nhiêu tiền? Có son không? Chắc không có son đó. Không biết. Thôi đi lên ghét cho con trước đi. Mấy cái này mình ăn xong mình đi dạo sao papa? Papa, mình đi lên ghét cho con trước đi, chừng nào ăn xong rồi dạo. Vì giống papa. Ôi, vô đây nè coi nè. Dẫn tôi đi vô đây mà chỉ được ngắm thôi là không có được rồi. À, dẫn măng vô đây mà chỉ được ngắm thôi hả con? Il y a entraînement, hein. Rồi ông xem mo cho mua. Nín này, hay là mua nín ăn rồi mua được cái gì? Không ai nói nín, nói nhịn. Trời ơi, nói nín ghê quá hả? Nhịn mà không nói nín. Anh, nó kêu em nhịn mà nó nói nín. Trời ơi, chết luôn á, vô đây biết nhiêu cho đủ trời. Trời ơi, trời ơi, trời ơi. Úi trời. Biết Mỹ đang dẫn mẹ vô đây và là mẹ đi khề nhau ăn rồi. Et Bambal. Mais c'est en plein. C'est très du Bambal. Biết tụi con từng mấy? En fait, je sais pas s'il y en a beaucoup dedans en fait, c'est ça aussi. Non, c'est en haut, c'est en haut, c'est en haut. C'est vraiment tout en haut. Hein. Ouais, c'est fou. Rồi nói chung là trong đây là tú mấy cái mặt luôn hả? Rồi bên đây là tú cái mặt luôn á anh. Bên kia là Gucci, Chanel hả? Chanel hả? Ui, mong khoái Chanel lắm á, mà không có tiền mua thôi. À, cái này giày thôi, Chanel mà giày. Má ơi, nó xỉu.
Bây giờ mình đi lên ăn ha, một hồi mình lúc mình đi xuống là mình phải đi coi nha. Coi cho mình. Ê, nói với mình đi xe mình đỡ mất thời gian đi kiếm mấy cái tham không nha. Ôi. Vấn đề là mình dám chạy hay không thôi. Sao bên kia mình không ăn đen hả? À cái con ở đây rồi hả? Mọi người ơi, mình ăn ghét cho con ở đây nha. Mỹ Lan trả tiền. Tôi mừng. Tại Mỹ Lan rủ vô đây là Mỹ Lan phải trả tiền đó con. Ôi sao giống ăn buffet vậy anh? Anh giống ăn buffet vậy? Hả? Mà ăn là đã cạn hay buffet con? À, tại thấy người ta đứng lấy bánh rồi. Cái rượu đây chắc rượu mắc. Đẹp quá à. Coi cái gì con? Thôi mẹ không coi. Thôi coi. Đó, tất cả những cái thương hiệu nổi tiếng là dồn vô đây hết luôn. Ủa con vậy là cái này cũng giống như Lafayette đó không? Chắc nó sang hơn. Cái nâu nó khác thôi đúng không? Là Samaritan. Cái nâu ở đây tên gì? Là Samaritan. Là Samaritan. Sao giống cái tiếng Ý quá vậy? Mới có được ăn không? Được ăn không ba? C'est le brunch. Cái này buffet hả? Au premier étage en bas et il faut traverser de l'autre côté. Ça c'est quoi? À cái này là ăn buffet. Ôi mê quá mà thiệt luôn. Rồi ráng đi. 20 năm nữa bán tiệm nên đi shopping nữa. Đẹp luôn á, quá đã. Mama Mỹ Lan Mama quay phim đó, Mama lưu ở trong đây nữa, Mama nói là Đông Văn to nữa, Mama bán tiệm đi lên đi shopping. Đâu bán phim được đâu. Sao bán không được? Thì Mỹ Lan không chịu hả? Bởi của Mama mà con. Của Mama phải được bán chứ, sao con không chịu được? Của Mama là Mama phải được bán. Nhưng Mama làm việc xong rồi Mama để dành thôi, tới lúc Mama già Mama mới mua hả? Thiệt rồi. Ủa nhà hàng đâu? Có nộn không? Đông quá trời. Cái nhà bảo tàng á, không biết nhỏ tàng gì luôn. Đây ấy là rồi. Sáng đi chạy đã ha. Đó, bây giờ nè, bây giờ mới đúng là Paris nè. Quá trời đông. Nhóc xe luôn. Rồi coi trên kia kìa. Bụi vậy đó. Kẹt xe rồi. Đó, cái này là đó là con cò. C'est là où ils ont Une scène- accueilli. Hmm? C'est là où les Français ils ont accueilli les gens. Ouais. Combien? Cinquième sortie. Wow, cái xe. Này đưa em lái là thua rồi đó. Làm kết lại. Có mà tại vì không có biết đường nên lại sợ. Tự tin. Công nhận là mấy cái kiến trúc của Pháp. Prenez la cinquième sortie, puis arrivez à votre destination. Đó, ở dưới đường không có mấy cái liêm lái không biết lái, rồi bus rồi xe hơi rồi lái tè le hết rồi.
kinh cả ok. Rồi làm gì trong đó mà quá trời đông. Sáng thì đi vắng khoe à, và mấy chiều quay lại là có nằm biểu tình trong đó quá trời. Mais du coup, ce qu'il faut, c'est légal ou pas légal? Bây giờ đâu có vô được đâu, cảnh sát chặn lại. Non, on peut passer. Dòng sông Sen. Hồi nãy lạnh bây giờ mà áo vô nóng quá. Hello, hello mọi người ơi, mọi người ơi. Rồi Ni nè. Cười Ni Ni, cười. Gì vậy? Rồi mất điện thoại phải không? Chóp bị Toujours moi. Đó, đã móc túi tôi đó. Túi xong mình lấy cho anh này. Nóng Quy. Vừa mới nói nãy lạnh bây giờ. Không mấy mình đi lên đây mình ăn đi. Mà mình lên đây ăn là phải có áo nha. Tối lạnh lắm á. Áo đi. Thôi được rồi, Sava chịu đựng được. Đi hỏi đó là chạy mở luôn. Bùa Ason Sava. Hơi nóng chút xíu à. Nè, để coi gầy dạ bê đông chưa? Còn chỗ không? Còn chỗ thì chơi luôn. Trời ơi, có một bàn có 2 người à, vậy là 3 đứa kia nó bị bỏ rơi. Đúng rồi, phải nhìn cái menu trước.